Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi gác lại chuyện của người câm, quốc sư Duyên Khang liền quay ra chất vấn Tần Mục về kẻ đã triệu hồi ma thần. Nghe vậy, Tần Mục lập tức bật chế độ diễn viên Hollywood, hắn trưng ra cái bộ mặt ngây thơ vô số tội, chối bay chối biến, còn Hồ Linh Nhi trong bọc hành lý thì lanh lẹ, bịa chuyện rằng cả hai vô tình bị gió thổi tới đây. Dù thừa biết chân tướng sự việc, nhưng quốc sư Duyên Khang lại chọn cách nhắm mắt làm ngơ. Ông thừa hiểu, gọi ma thần lên thì có công diệt địch thật đấy, nhưng lỡ tay tiễn luôn cả đống dân thường lên bảng đếm số, thì kiểu gì mấy tay quan lại, thanh lưu, hay còn gọi là mấy thánh cào phím trong triều đình cũng sẽ lấy cớ đó mà đòi xử trảm Tần Mục. Với vẻ mặt không đổi, quốc sư lạnh lùng đưa ra phán quyết. Vì lẽ đó, ta chuẩn bị đè công lao này xuống, liền nói không biết là ai làm, công không có, tội cũng không có. Giải quyết xong vụ nội bộ, các tướng lĩnh Duyên Khang chạy vào báo tin chiến thắng, quốc sư liền triển khai ngay nước cờ bá đạo của mình để bình định Nam Cương. Đầu tiên, ông giới thiệu Tần Mục là tiến sĩ thái học đầu tiên cho oai, rồi sai trụ quốc tướng quân Hà Tiêu Bằng đi gửi tố hậu thư cho phe phản loạn. Hai con đường được đưa ra, nghe thì có vẻ dân chủ, nhưng thực ra là không cho đối phương cơ hội lựa chọn. Con đường thứ nhất, ta mang 500 anh em san bằng tất cả, diệt giáo, diệt môn, diệt luôn cả cửu tộc nhà các ngươi. Đây là luật rừng, ai nhầm, luật triều đình. Lựa chọn 2, chơi theo luật giang hồ, ta sẽ khoanh một cái sân, anh em cứ vào việc solo Yasuo 1 với 1, thắng làm vua, thua thì làm ma. Sau khi điều động đại quân chia làm nhiều ngả quét ngang phiến quân, quốc sư quay sang Tần Mục, bắt hắn phải đi theo mình xuống Nam Cương. Lý do ông đưa ra rất đơn giản, nhưng không thể chối từ, đó là ông cần Tần Mục chữa trị vết thương cũ, và đổi lại, ông sẽ tìm giúp những đồng môn thất lạc của hắn. Rất nhanh, nhóm sĩ tử Thái học viện gồm Thẩm Vạn Vân, Tư Vân Hương, Việt Thanh Hồng, Vân Khuyết và con Long Kỳ Lân đang bị thương ở mông đã tìm được đến nơi hội họp. Tần Mục dùng Long Tiên chữa trị cho mọi người, sau đó cả đoàn người cùng quốc sư dấn thân vào tiền tuyến. Trên đường hành quân, quốc sư Duyên Khang không ngần ngại chỉ điểm tu hành cho đám hậu bối. Ông chê trách sự dạy dỗ nông cạn của Thái học viện hiện tại và khai mở bí mật về sức mạnh của ngũ diệu thần tàng. Ông vẽ hình lên không trung, giải thích về việc ném bóng ở cảnh giới ngũ diệu, nếu bị lệch lạc, khi lên đến cảnh giới thần kiều sẽ thua kém đối thủ một khoảng cách khổng lồ, 1-2 chiêu là mất mạng. Được lời vàng ngọc khai sáng, não Tần Mục bỗng nhiên nảy số, hắn ngộ ra cách dung hợp các công pháp trong Đại Dục Thiên Ma Kinh vào Bá Thể Tam Đan Công. Ngay lập tức, hắn thi triển thần thông khiến tất cả kinh ngạc. Cơ thể hắn biến đổi kỳ dị, đỉnh đầu mọc sừng trâu, mắt thứ 3 mở ra ở trán, toàn thân bốc lửa, chân đạp 2 con rồng hỏa tinh, hóa thân thành hình thái uy nghiêm của Huỳnh Hoặc Tinh Quân. Hắn múa kiếm, kiếm quang ẩn trong cổ lửa, uy lực kinh người. Trên cái cảnh này, quốc sư Duyên Khang không tiếc lời tán thưởng. Nếu ngươi đánh nhau chính diện với thần thông giả cảnh giới lục hợp, thì chắc chắn vẫn có thể toàn mạng. Đoàn người tiếp tục đi đến một ngọn thác hùng vĩ thì gặp chướng ngại vật đầu tiên, đó là một ông lão câu cá và thiếu niên Vương Mộc Nhiên đang ném đá xuống hồ. Đây chính là cao thủ từ thánh địa ẩn thế Tiểu Ngọc Kinh đến để chặn đường. Ngay lập tức, một cuộc đấu võ mồm đã liền diễn ra. Ông lão ví quốc sư là cá lớn quấy đục nước, muốn ăn sạch cá nhỏ là các môn phái. Quốc sư Duyên Khang lập tức phản bác đầy sắc bén. Môn phái hẳn là đỉa nằm nhoi trên mình cáo khuất tinh huyết, hẳn là nên dùng thuốc mạnh diệt trừ đỉa. Lời không hợp ý, sắc khí bùng lên, cả hai ra sông núi quyết đấu. Chỉ 5 phút sau, quốc sư quay lại, phủi tay áo thông báo ông lão đã đi bán muối. Thanh niên Vương Mộc Nhiên nén đau thương, đi nhặt xác sư phụ, hắn thề sẽ báo thù. Nghe vậy, quốc sư vẫn giữ phong thái cao ngạo, ông căn dặn hắn hãy truyền thụ bản lĩnh cho đệ tử trước khi đến tìm mình báo thù, để tránh thất truyền tuyệt học. Vừa chướng ngại vật đầu tiên, cả nhóm đặt chân đến Ly Thành. Để che giấu thương thế thực sự của quốc sư, Tần Mục đã dùng kế nghi binh, đi khắp các hiệu thuốc mua đủ loại dược liệu hỗn tạp, đêm đêm sắc thuốc rồi đổ bã ra đường cho người qua lại đạp nát. Thế nhưng, vỏ quyết giày có móng tay nhọn, tại một hiệu thuốc trong thành, Đạo Tuyền chân nhân, một dược sư cáo giả của phe phản loạn đã âm thầm thu gom toàn bộ số bã thuốc đó. Lão tỉ mỉ phân tích và lọc ra được chính xác 7 loại thuốc mà Tần Mục đã dùng, bao gồm thuốc trị thương hồn phách, thuốc giải hỏa độc kim khí và cả thuốc bổ. Đạo Tuyền chân nhân lập tức mang kết quả này đến chùa La Quang tại thành Đại Lý, nơi tập kết của các trùm phản loạn. Trước mặt Ly Tình cung chủ và các giáo chủ khác, lão khẳng định: nếu cho vị tiểu thần y này 1 tháng thì quốc sư Duyên Khang sẽ được hắn điều trị đến trạng thái đỉnh cao, thương thế khỏi hẳn và cũng sẽ không để lại chút ẩn tật nào. Biết tin quốc sư đang trọng thương nhưng sẽ sớm bình phục nhờ tay nghề của tiểu thần y, phe phản loạn quyết định hành động gấp. Quân tử trả thù 10 năm chưa muộn, còn tiểu nhân thì phải chưa hội đồng hay bây giờ. Cả đám thống nhất sẽ giăng thiên la địa võng để úp sọt quốc sư tại thành Đại Tương. Trong khi đó, đoàn người của Tần Mục đã đến Việt Thành. Tại đây, Tề Đại Hữu, môn chủ cái bang xuất hiện trong bộ dạng lão ăn mày rách rưới. Hòa thượng Vân Khuyết thấy vậy, liền dùng một đại phong tệ của Hồ Linh Nhi bố thí cho lão 1 đồng. Lão ăn mày rung bát phát ra 7 tiếng động vang trời, thể hiện tu vi thâm hậu, rồi ngạo nghễ mời quốc sư đến thành Đại Tương để quần hùng thiên hạ kính cẩn nghênh đón. Tần Mục thấy tên gia hỏa này thái độ lồi lõm, liền bảo Hồ Linh Nhi đòi lại đồng đại phong tệ vừa rồi. Lão ăn mày nghe vậy thì tức giận bỏ đi, không quên để lại lời khiêu chiến sặc mùi tử khí. Nhận thấy nguy hiểm trùng trùng đang chờ đợi phía trước, Tần Mục định bùng với Thái học viện núp lùm cho an toàn, nhưng quốc sư Duyên Khang đời nào chịu thả con gà để trứng vàng đi. Ông lệnh lùng bác bỏ đơn xin nghỉ phép, quét lôi đầu Tần Mục đi Đại Tương chịu trận chung cho vui. Đến đây thì cũng hết tập 64 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.